Ok, bây giờ là một bài hát mà Phúc nghĩ là chắc là mọi người rất là quen thuộc rồi. À, một ca khúc mà Phúc đã mang Phúc đến gần với mọi người nhiều hơn. Ca khúc Đừng Chờ Anh Nữa. Mọi người lắng nghe. Ở dưới thuộc hát chung với Phúc nha. Hát chung nha. Cho mít em lớn một chút xíu được mà. Ok. Mọi người rất rất nhiều ạ. Hy vọng là Phúc sẽ còn nhiều dịp quay trở lại đây và hát cho mọi người nghe thật là nhiều bài hát hay nữa. Thì một lần nữa chúc mọi người có một đêm thật là vui vẻ. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại ạ. Cảm ơn mọi người rất nhiều ạ.